Ngày mai ha. Ok, bye bye mọi người nha. Bye bye mọi người, còn 5 phút em hết giờ rồi.
Alo, Ly đây nè, trời ơi, Ly ngồi chỉnh tóc thôi mà các bạn cứ giục Ly quá, tóc Ly xấu rồi nè, thấy không? Chào Hải Thọ, chào Lan Lá, chào Trưởng Lão, chào Phúc Peter, chào mọi người nha. Chào Nhân Ba Đù, chào mọi người, cảm ơn Ken Ngô nha, cảm ơn Phúc Peter rất nhiều. Hello, hôm nay Chủ nhật thì rất vui vì mọi người không đi đâu mà ở nhà coi Ly hát, cảm ơn. Chào Gray. Không phải biết là mình xấu nhưng mà mình phải luôn cố gắng phấn đấu chứ, đúng không? Yêu nè, yêu nè, yêu nè. Cảm ơn Trưởng Lão. Chào Trường nha, không biết Trường hay là Trương nữa. Chào Yến, chào mọi người nha. Chúc mọi người có một buổi tối cuối tuần thật là vui vẻ cùng với CC Top. Cũng như là sau khi nghe bài hát xong thì 9 giờ đi đâu chơi cũng được. Chà Phi. Hả? Trường sao vậy? Trường hay là Trương ta? Chào Vinh nha. Chào không có tên. Rồi và bài đầu tiên mới vô hình như có bài hát yêu cầu để Ly check thử xem nha, là bài gì? Ủa, cô gái mở đường, ba kể con nghe. Mọi người thích hát bài cô gái mở đường luôn không? Hay là để chút xíu nữa? Ok, Ly hát bài ba kể con nghe nhá. Để Ly kể cho các bạn nghe nguyên tiếng luôn. cô gái mở đường thì chút nữa hát nha. Không, cái hình đi bơi là lâu rồi. Lâu lắm rồi, mấy tháng rồi, nửa năm rồi. Sau đây thì mời mọi người nghe bài Ba kể con nghe nha. Chào Vinh. Chào Phương. Khi xưa ba bé hơn đàn, nghe guitar rung lên không bao giờ sao lãng, dây buông dây bấm ngân vang, âm thanh đi khắp không gian. Piano lại khó hơn nhiều, thêm đôi tay nhỏ bé hơn biết bao nhiêu, vẫn lướt trên mặt đàn, vẫn ước mơ ngập tràn, yêu thương đi khắp không gian. Khi ba lên tám lên mười, chơi guitar không hay nên ba tập chơi trống, đôi chân lo lắng run run, đôi tay ba đánh lung tung. Bao nhiêu năm ròng rã qua rồi, bao nhiêu năm lặng lẽ ba vẫn hay cười. Ba ước mơ thật nhiều, ba khát khao thật nhiều. Ba khi nghe nhạc con nhẹ nhàng hơn, khoảng trời mênh mông như bà dù lúc xưa ba còn thơ bé. Đôi khi là chưa hè đầy gió, đôi khi là vui đùa đầu ngõ. Ba là nỗi buồn vì ba cầm lạnh hơi sương, ông dạy ba lớn lên sức mạnh phi thường. Hôm nay ba có âm nhạc, ba yêu con yêu như chưa bao giờ ba chán, cho con từng nốt nhẹ nhàng, con đem câu hát ca vang. Mai đây con mạnh mẽ hơn nhiều, mai đây con chở che cho biết bao điều, cho ước mơ của mẹ, cho nỗi đau của mẹ, theo bao chăm sóc con nghe. Khi nghe nhạc con nhẹ nhàng hơn, khi nghe nhạc con là dòng sông, con là cánh giữa khoảng trời mênh mông như bà dù lúc xưa ba còn thơ bé. Đôi khi là chưa hề đầy gió, đôi khi là vui đùa đầu ngõ. Ba là nỗi buồn vì ba cảm lạnh hơi sương, ông dạy ba lớn lên sức mạnh khi thương khi thương. Tóc hát bạch bây giờ mới thấy bạch nói chuyện cũng như là yêu cầu
à, mới thấy yêu cầu thôi, chưa thấy nói chuyện. Em đẹp nhất City Talk. Em đẹp nhất City Talk. Trời mênh mông như bà dù lúc xưa bà còn thơ bé, đôi khi là vui trời hát lộn rồi sướng quá, đôi khi là vui đùa đầu ngõ, bà là nỗi buồn, là nỗi buồn vì bà cầm lạnh hơi sương, ông dạy bà lớn lên sức mạnh phi thường. Hôm nay bà có âm nhạc, bà yêu như yêu con chưa bao giờ bà chán, cho con từng nốt nhẹ nhàng, con đem câu hát ca vàng. Mai đây con mạnh mẽ hơn nhiều, mai đây con chờ che cho biết bao điều, cho ước mơ của mẹ, cho nỗi đau của mẹ, theo bà chăm sóc con nhé. Hello Alexander mới vào room nha. Cảm ơn. Chào Mr. T. À, chào Etukit nữa. Cảm ơn trưởng lão rất nhiều. À, okay, bây giờ Ly sẽ kiểm tra và hát theo yêu cầu trong hộp ứng dụng mọi người yêu cầu cho Ly nha. À, hình như là Ly nãy Ly có đọc được đó là bài tóc hát đúng không? À, Ly sẽ ưu tiên tại vì là đây là một nhân vật mà ngồi rất là im thinh thít, không bao giờ mà nói cái gì. Hôm nay yêu cầu Ly hát thì chắc là Ly phải hát thôi. À, mời mọi người nghe bài tóc hát nha. À, hôm nay thì vẫn là chủ nhật, vẫn là nóng. Cuối tuần thì CC Top không có mở máy lạnh. Dường như ai đó ngang qua lối về, gió cuốn tóc thề, dường như trong gió tóc đang nói gì, lắng nghe giọng tôi, dường như đâu đó nghe trong gió thoảng tiếng hát mơ, dường như em đã lang thang qua đây, dịu dàng tóc mây, nghe như lời ca thiết tha em đêm, một chiều im nghe tóc thất thì cho luôn mới lạnh nè. Trong làn gió và chỉ mình nhẹ nhàng tựa làn mây lướt gió em đêm, và chỉ mình giữ sáng tựa nụ hoa ngã trong bình minh, và chỉ mình mến thật mềm và xuân sóng xanh trong chiều, để mai vần bay xưa bầu trời xanh đang say cùng gió với mây. Dường như ai đó ngang qua lối về, gió cuốn tóc thề, dường như trong gió tóc you.
là bạn bao nhiêu tuổi để đi xưng hô nè. Thank you. Nhạc Sơn Tùng thì cũng tùy thôi. Ly bản thân Ly nhận thấy Sơn Tùng là một cá nhân cũng có tài năng, Ly cũng rất là thích. Nhưng mà Ly rất là sợ, phải nói thực sự là sợ các bạn fan cuồng của Sơn Tùng. Những bài hát của Sơn Tùng thì Ly thấy có những bài rất là hay, Ly cũng công nhận là bài nó hay, Ly cũng có hát luôn. Nhưng mà bởi vì Ly sợ lắm cho nên là Ly né ra là tốt nhất, cho nên là Ly không có hát nhạc của Sơn Tùng nha. Tại vì chăm chín người mười ý lắm, Ly không có dám hát. Mà Ly thấy các bạn chê là nhiều cho nên Ly sợ lắm. Cảm ơn Phúc Peter nha. Ok, Ly sẽ tặng cho em Winkley, phải không ta? Bài The Show của Lenka nha. Cảm ơn Bạch đã gửi yêu cầu bài hát. Trong này Ly có đọc rồi nhưng mà chút nữa Ly sẽ hát bài đó sau nha. Bài Hoa Mi Tóc Nâu. Và chút nữa sẽ có, còn thời gian thì Ly sẽ hát hết nha. Sau đây thì mời mọi người nghe bài The Show của Lenka nha. Bài này lúc nào cũng vô đầu, lúc nào cũng bị hố hết á. Mọi người nghe nhạc có ok không? Sao kêu em mất con bò. Chào Bùng Binh nha. Có, em có biết hát bài Try Up First á. Tua lại nha. I'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze and love is a riddle. I don't know where to go, can't do it alone. I try and I don't know why. Slow it down, make it stop, or else my heart is going to pop. Cause it's too much, yeah, it's a lot to be something I'm not. I'm a fool out of love, cause I just can't get enough. I'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze and love is a riddle. I don't know where to go, can't do it alone. Don't show it, I can't figure it out. It's bringing me down, I know I got to let it go and just enjoy the show. The sun is high in the sky, just like a giant spotlight. The people follow the sign and synchronize. Just enjoy the show, la-dum-dee-dum.
Cảm ơn nhân ba đồ, cảm ơn em đều nha, lên sẽ em đều nha, lên sẽ em đều nha, em không có chê nha, đi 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 thôi, mình đi thôi, bye bye, bye các bạn nha, Lily xe đạp đây, thank you, à... rồi bây giờ chuyển sang thể loại à không có tên yêu cầu em hát bài cha first phải không? Ồ, em biết ngay mà. Rồi, thì hát bài này nha, một bài tiếng Anh nữa mọi người à. Nghe nha, bài này thì nó hơi buồn một chút xíu à, cũng thấp nữa. Nếu bình thường à, hồi trước Ly đi hát quán cà phê thì Ly rất là hay hát bài này. Nhưng mà Ly phải à, hạ nó lên ba cung nữa, tức là lên 6 tông nữa. Nó thấp lắm mà thì Ly mới hát được. Còn cái này thì giờ Ly hát hên xui nha. À, Mr. T cũng hát cà phê hả? Chào Lực. No, I can't take one more step towards you. The sun that's waiting in secret. Don't you know I'm not your ghost anymore? It's the love I love the most. I learned to live half a life, and now you want me one more time. And who do you think you are, running around leaving scars, collecting your tough heart and tearing love apart? You're gonna catch a ghost from the eyes inside your soul. So don't come back for me. Who do you think you are? I hear you're asking all around if I am anywhere to be found. But I've grown too strong to ever fall back in your arms. I learned to live half a life, and now you want me one more time. And who do you think you are, running of hearts, tearing love apart? You're gonna catch a cold from the eyes inside your soul. So don't come back for me. Who do you think you are? And this does so long, does it feel alright? Remember how to put back the light. Get me back. And who do you think you are, running around leaving scars?
cảm ơn mọi người. Cảm ơn không có tên nha. Các bạn yêu cầu Ly hát bài Châu Bò nữa. Bài Blue Sky của Lenka thì Ly chưa có biết hát. Until You, rất là nhiều bài các bạn yêu cầu, Ly cũng rất là thích, nhưng mà Ly đã hát nhiều rồi. Cho nên là bây giờ Ly sẽ đổi sang một thể loại mà cũng có rất nhiều bạn thích, đó là nhạc dân ca nha. Chào Quỳnh Châu. Mọi người thích nghe bài dân ca gì nè? Chào Chí Dũng nha. Kawaii. Thôi, cái bạn này yêu cầu bài Nhỏ Lớp Trưởng, có nghĩa là hôm qua bạn xem rồi đúng không? Bạn xem Ly hát rồi cho nên là bạn chọc Ly phải không? Ủa, anh Siêu Gà hôm qua cũng coi Nhỏ Lớp Trưởng của em hả? Ghê vậy sao? À, chết. Cái bà thơm à. Chắc cái này em phải về bái Như Gai Si làm sư phụ để học một lớp thôi. Rồi. Bài dân ca nha. Bài dân ca thì để xem hát bài gì được nhỉ? Hay là đi hát bài Hương Tóc Mạ Non nha. Ly có bài này thì Ly biết thôi, còn những bài khác thì Ly chưa hát bao giờ, cho nên là nhiều khi các bạn phải nhắc Ly thì Ly mới nhớ. Thôi để hát bài này cho chắc nha. Tặng cho các bạn nào mà thích nhạc dân ca nha. Hình như bài Hình Bóng Quê Nhà có tông nữ không ta? Bài It's Not Goodbye Ly cũng biết á. Cái đoạn hò này không biết. Hò xóm chợ, không biết hát chỗ này. Ngồi một mình trên chiếc xuồng con, anh nhìn qua trên đám mạ non. Yeah, ok. Rap. Sao không đi sớm? Chỗ này thôi, bỏ đi, bỏ đi. Bỏ, bỏ, bỏ. Nghe em hát câu dân ca sao mượt mà lòng anh thương quá, tiếng ngọt ngào nào đông đưa nhớ xa xưa, trời chưa bóng dừa hẹn hò nhau tình quê hai đứa, mùi mà non hương tóc em đến bao kỷ niệm nhắc lại thấy thương sao. Lâu nay muốn qua thăm em nhưng ngại gì cầu tre lắc léo, tháng ngày tuổi đời trôi theo níu chân nhau bạc thêm mái đầu, còn tìm đâu ngày xưa yêu dấu, đường về hai thôn cánh xa thoáng cơn gió chiều nhớ mùi tóc chợt buồn mênh mông, dáng xưa tan theo giấc mộng, chắc người đã bước qua sông, đang mùa lúa trổ đồng đồng, làm sao em quên những ngày khi mới quen em, bên gốc đa dèn đường hai đứa ngồi tỏ tình yêu đương. Thương tóc em bay bay trong chiều chiều gợi bao nỗi nhớ, nhớ từng nụ cười ngây thơ thắm duyên mơ, chiều nghiêng nắng độ về quê em phù sa bát ngát, tình mình dù nâng cánh sông chứ đâu cánh lòng, mỗi lần nhớ anh sao nghẹn lòng. Bài này tên là Hương Tóc Mạ Non nha. Ok, sau bài này thì Ly sẽ hát Cô Gái Mở Đường nha. Toàn là những bài quen thôi. Nếu mà mọi người muốn nghe một bài gì đó lạ thì hãy yêu cầu Ly, chứ bây giờ Ly bị đáng trí, Ly không có nhớ. Bài gái quê Ly không biết. Thực ra thể loại này là thể loại mà Ly không có tập luyện. Ly chỉ giống như là Ly hát
chọc chọc chơi ngang vậy thôi à, nhưng nó không thuộc nhiều bài. Lòng chợt buồn mến mong, dáng xưa tan theo giấc mộng, chắc người đã bước qua sông. Cô gái mở đường để tặng cho các bạn nha. Tiện thể mình hát sang những cái thể loại khác, những cái thể loại mà Ly hay hát, thì mình sẽ hát bài này luôn. À, bài Cà phê đắng và mưa Ly không biết hát. À, cảm ơn anh ác quỷ đã kết em nha. Ý da. À, sao bên đây nhỏ quá, mọi người nghe có bình thường không? Ly nghe nhạc với nghe mic đều nhỏ hết trơn á. Giữa trời khuya sau đêm lấp lánh, tiếng mắt ai băng động cây rừng. Phải chăng em cô gái mở đường, không thấy mặt người chỉ nghe tiếng hát. Ôi những cô con gái đang ngày đêm mở đường, hỏi em bao nhiêu tuổi mà sức em phi thường. Em đi lên rừng cây xanh mở lối, em đi lên núi núi ngã cúi đầu, em đi bằng những nhịp cầu nơi những con đường tổ quốc yêu thương cho xe thẳng tới chiến trường. Cô gái miền quê ra đi cứu nước, mái tóc xanh xanh tuổi trăng tròn, bàn tay em phá đá mở đường, sẵn có phải khuya sương rơi ướt áo, tiếng hát em vẫn vọng núi rừng, mặc bom rơi pháo sáng mịt mùng, em vẫn mở đường để xe đi tới. Yêu biết bao cô gái đang ngày đêm mở đường, rừng trăm hoa thắm nở chẳng có hoa nào bằng dung mị. Em đi săn rừng em đi bạt núi, em như con suối nước chảy không. Mọi người nha. À, bài này thì Ly hát như vậy thôi nha. Tại vì khúc sau nó cũng y chang vậy á, cho nên mọi người muốn nghe lại thì về tua lại nghe đi nghe lại nha. Bài khúc sau nó y chang vậy. Cảm ơn mọi người nha. À, cảm ơn các bạn đã tặng hoa nữa.
Trời ơi, có phiêu gà, có siêu gà fake kìa, trong làng lá kìa. À, Facebook của Ly là Nguyễn Trang Ly nha. Love Me Like You Do thì Ly cũng biết hát, nhưng mà bài đó thì hơi ít bạn thích đó. Bài Marry You của Bruno Mars và Họa Mi Tóc Nâu. Bây giờ Ly hát bài Họa Mi Tóc Nâu nha. Đây là yêu cầu của Bạch. Đó là bài Họa Mi Hóc Trong Mưa, Ly cũng rất là thích. Chào Yumi nha, Yumi Yumi hay ghẹo Ly lắm nên là Ly ghét. Hay ghét. Ờ sao cái beat này dở vậy, đợi Ly mở thử beat khác đó nha. Trời y chang à. Sánh kỳ. Trời cái beat này giống như năm hay năm nhiêu á. Dở. Thôi kệ hát đại ha. Họa Mi Tóc Nâu lúc đầu hát sao con? Đồ hát sao? Đúng rồi, làng tầng lá. Họa mi hót giữa bầu trời xanh, họa mi long lanh chào ngày mới. Họa mi tới những khu vườn thơ, họa mi chờ vơ lúng đêm về. Những cây nắng thắp lên mùa xuân. Dở quá. Mùa xuân em đêm em hát, và em hát lúng tuổi còn thơ. Tuổi thơ em biết mơ. Câu bài này nha, nhưng mà này thấp quá nên là Ly không hát được nữa. Hi, chào Ly Hố nha, tên đẹp hết sức à. Bài Daydreams thì Ly cũng biết hát, nhưng mà cái beat của nó không có tông nữ cho nên là Ly hát không có được. Bài Tóc Hát thì Ly hát rồi. Để Ly check thử xem còn bài hát nào nữa không nha. Mọi người có thể gửi yêu cầu cho Ly nè. Marry You. Bài này Ly biết mỗi một câu à. I think I wanna marry you. Hết. When I was your man thì cũng biết còn câu à. When I was your man. Hết. Baby one more time thì biết hết. Baby one more time. Hết. Giỡn thôi, Ly sẽ hát bài Baby one more time nha. Baby one more time. Còn mà còn 20 phút nữa. Just the way you are. Just the way you are cũng có thể hát được. Stronger. Payphone rất là nhiều bài. Mọi người yêu cầu lên bài tiếng Việt đi nha. Oh baby, baby, I wasn't supposed to know. Something wasn't right here. Oh baby, baby, I shouldn't have let you go. And now you are upside down. Tell me how you want it to be. Tell me baby, cause I need to know. Killing me, and I must confess, I still believe, when I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign, hear me, baby, one more time. Oh, baby, baby,
the reason I praise you. Cảm ơn Kim Đồng. Oh, you got me flying. I get you, baby. There's nothing new. Cái này hát sao ta? Yeah. That's not the way I planned it. Show me how you want it to be. Tell me, baby, 'cause the needs you know now. Oh, because my loneliness is killing me. Ba kỳ có nghe đi hát rồi à, chào gia đình món. Oh, baby, baby, how was I supposed to know? Yeah, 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 yeah. Oh, pretty baby, I shouldn't have let you go. Oh, I must confess that loneliness is killing. Chào Học Tống nha. Ủa, em lâu lâu chưa? Sao không nói chuyện? Ok, Liz hát một bài nhạc Việt nha. Đó là một bài mà các bạn yêu cầu nãy giờ. Bài gửi của Hoàng Minh Di nha. Ok, cảm ơn em đã yêu cầu. À, cảm ơn bạn. Không biết em hay không mà tại vì quen mồm. Chào lớp. À, bạn thu âm thì đã thu xong rồi nhưng mà Ly chưa có ưng ý lắm. Ly cần phải gửi lại cho người thu sửa lại một chỗ, một số chỗ mà Ly chưa có gửi nên là chưa up được. Chiếc lá thu đang rơi, thả mình vào trong khung trời. Góc phố đang còn lẻ loi, đôi tay ai còn lạc lõng giữa dòng đời. Lối cũ vẫn còn đây, đợi chờ ai trong hao gầy. Ánh mắt sao chờ hoài không thấy, chỉ còn lại một người ôm bao giấc mơ đây. Tình còn bao đắm say, màu mực còn ghi vết dấu những ước mơ đông đầy. Tình yêu quá nhiều thử thách, làm sao bước qua khoảng cay, tìm về vòng tay chặt mãi bên anh. Tình còn trong giấc mơ, một lần khẽ tan vỡ giữa những tiếng yêu ớt. Chẳng lẽ yêu xa là khó, chẳng lẽ yêu xa là mất. Nhưng dù phong ba em tin mọi chuyện sẽ qua, tình em mãi thế.
còn đây, đợi chờ ai trong hao gầy, ánh mắt sao chờ hoài không thấy, chỉ còn lại một người ôm bao giấc mơ. Cái room riêng á, cho nên là mọi người ủng hộ Ly nếu như mà Ly có room riêng nha. Ok, bây giờ Ly sẽ hát một bài mệt quá, thở chút xíu. Cảm ơn Ken Ngô nha. Cảm ơn anh Siêu Gà. Hello chồng yêu. Em không biết nữa, em có inbox mà không thấy trả lời cho nên em cũng im luôn. Tại vì em nhắc gan lắm. Dạ. Đây là bài Rolling in the Deep nha, mọi người nghe nha. There's a fire starting in my heart, reaching a fever, been just swinging me out the dark. Finally I can see you crystal clear. Go ahead and tell me on an alley you should bear. See how I live with every piece of you. Don't underestimate the things that I would do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever, been just die. The scars of yore remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of yore, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. Falling in the deep, you have my heart inside. Sorry to be told, but I've heard the one of you and gonna make your head burn. Think of me in the depths of your despair, making a home out there as my show won't be shared. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of
Lời đầu tiên thì em xin được cảm ơn bốn vị giám khảo đã quay lại chọn em. Nhưng mà rất tiếc là sau đây thì em sẽ chọn huấn luyện viên mà em muốn về, đó là anh Siêu Gà. Xin cảm ơn. Anh Siêu Gà sẽ giúp em tỏa sáng, đúng không nào? Cảm ơn mọi người, cảm ơn mọi người rất nhiều. Cảm ơn Kim Đồng, cảm ơn không có tên, cảm ơn tất cả các bạn đã tặng hoa. Thì chẳng vỗ tay hết, trời ơi trời, có mình vỗ tay tự khích lệ luôn. Em không cho anh đều nhiều, lên cho em đều đều nè, lên cho em đều nè. Cảm ơn xe đạp nha. Cảm ơn Tùng Tử Tế. Rồi còn lại 7 phút nữa thì hát bài gì giờ ta? Chào Trọng Nguyễn nha. 1 tuần đã trôi qua, ngày mai là tuần mới rồi. Chúc mọi người có một tuần mới thật là nhiều niềm vui và nhớ lên xem Ly hát. Ok, sẽ Ly thì muốn hát một bài tiếng Việt trước khi hát một bài tiếng Anh. Bài Let Her Go thì tuần sau thì Ly chưa có xem show, Ly chưa có xem lịch rồi, để Ly thông báo, ngày mai Ly sẽ thông báo nha. Đang định nói cái gì quên mất tiêu rồi. Bài Let Her Go thì Ly để cuối Ly hát nha, bài đó rất là ngắn. Thì còn một chút nữa Ly sẽ hát một bài tiếng Anh đi. À quên, một bài tiếng Việt đi. Ồ, tại vì chỉ xem một tuần thôi, còn sang tuần khác là quên chưa xem. Thank you. Rồi Ly hát bài Yêu nha. Tên của bài hát cũng là những gì mà Ly muốn nhắn gửi đến các bạn. Nghe xến lụa thiệt. Hay là tình yêu màu nắng? Tình yêu màu nắng được không? Hay là yêu? Ok, tình yêu màu nắng nhé. Tại vì bài Yêu này thì nó hơi thấp cho nên là giọng Ly không có hợp lắm. Chào Siêu Heo nha. Bình hồi trước là con heo vì bây giờ là Siêu Heo rồi. Lâu rồi mới gặp. Để sau buổi sau Ly sẽ hát bài Bức Tranh Từ Trước Mắt nha. Bây giờ thì sắp hết giờ rồi. Bài này Ly hát một nửa thôi nha. Gọi tên của anh là nắng, để em được làm mây trắng, bên anh quên quên mà chẳng rơi. Mẹ không biết tên anh ghi là không có tên. Và khi gọi anh là mưa, chẳng thể gần lại được nữa. Anh mang ấm áp đi xa, và để giờ mình em lại vơ vơ, lạc vào giấc mơ rồi lại chơi với mình giữa đất trời nơi nào xa xôi. Màn đêm tối ai dẫn lối em để gần anh mãi. Và em muốn biết nơi trái tim như đóa hoa đợi khi nắng mai.
rap rồi. Ai một nỗ lai lai, Ly sợ rap lắm. Cảm ơn kem của bạn nha. Ai một nỗ lai lai, ai mặc động Yumi. Ai một nỗ lai lai, cảm ơn baby heo. Rap thảm họa tới rồi. Yeah. Và bao nhiêu đêm dài, đêm trôi hoài, đã bao nhiêu cho rồi không thấy bóng dáng ai bên cạnh. Đêm lại thêm lạnh, đã dần dần thấy ấm mưa, sao lại cảm thấy ngấm vào quá khứ một thời. Không muốn nhắc thêm một lời, muốn chơi đêm không lạnh, cho dù là ai mà làm như này, em mang đến bên anh nhỉ? Một trời xanh đặc biệt đầy nắng mây, đó về đây nhìn lại cho mình gần nhau thêm, không phải đau thêm. Thì em mong quên đi cái đường đi cho nắng. Đọc không được thì mình sẽ đọc luôn, hát không được mình sẽ đọc. Lỡ con gió nhỏ cũng bị em đi mất, chỉ vì em không thể cất. Thật đời ta sẽ yêu thương và để giờ mình em lại bơ vơ, lạc vào giấc mơ rồi lại chơi với mình giữa đất trời nơi nào xa xôi. Màn đêm tối ai dẫn lối em để gần anh mãi, và em muốn biết nơi trái tim vẫn nhớ thương thầm bao lâu. Bà la bà la là Lê bị lẻo lưỡi đó. Dần tình yêu em luôn bao la. Cảm ơn Kim Đồng. Rồi sẽ đến một ngày anh chợt nhận ra tình ta như đóa hoa đợi khi nắng mai. Khi đôi môi lại rạng rỡ tình ta chẳng phải nhòa. Cảm ơn Ken Bắp nha. Rồi Lê sẽ chuyển sang bài Let Her Go để tặng cho không có tên nha. Bài Let Her Go dịch ra tiếng Việt là để cho cổ đi. Bài này rất là phù hợp để Ly hát những lúc cuối show. Chuyên gia luôn bài này, Ly chuyên hát cuối show luôn. Chê sao không tìm thấy cái bài đó ta. Chờ chờ Ly xíu nha. Trời ơi hết giờ em rồi không mà em không chờ anh Ly. Để anh đều nè. Để anh đều nè. Để anh đều nè. Let her go nha. Ôi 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 nhanh lên chạy với thời gian. Để cho cổ đi nha. Đây, đây rồi. Tặng cho mọi người nha. Để cổ đi nè, để cho Ly đi nè. Cảm ơn mọi người rất nhiều nha. Well, you only need the light when it's burning low. Only need the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Oh. Only you mean high when you're feeling low. Only hate the wrong when you're missing home. Only know you love her when you let her go. Oh. Và để cô ấy đi.